Xin chào các bạn, sau những ngày mưa lớn kèm theo từng cơn gió giông bởi ảnh hưởng từ bão đã đi qua, thì nay bầu trời đã trở lại trong xanh, nắng vàng đang trải qua khắp xung quanh cánh đồng. Gió nhẹ nhẹ đưa làm các tán lá cây lay động, tạo nên một khung cảnh êm đềm. Nếu làm một con diều nhẹ gió để thả chơi trong khoảng thời gian này sẽ là một điều gì đó thật thú vị. Tôi đi vô nhà tìm lấy cuộn nan cáp quang 3 ly rồi cẩn thận mở dây buộc ra để nan được trả thành một chiều thẳng. Sau đó dùng thước ta sẽ đo để đoạn này có chiều dài 1m90 cắt ngang qua tại vị trí đã làm dấu để ra được một nan đầu tiên. Tiếp tục như thế tôi sẽ cắt đoạn số 2 với chiều dài 1m, đoạn số 3 và số 4 sẽ dài 60cm. Kế tiếp là đoạn số 5 và số 6 dài 50cm và đã có được 6 thanh như vậy. Tiếp theo tôi sẽ vẽ thành dấu rõ ràng ở ngay giữa tâm của tất cả 6 đoạn cáp này, rồi lấy điểm giữa tâm của đoạn số 2, ta xếp nó vào bằng với dấu tâm của đoạn thứ nhất và nhỏ keo cố định để chúng tạo thành một liên kết nằm ngang song song với nhau, rồi lấy dấu tâm của đoạn số 3 và đoạn số 4, tôi sẽ xếp chồng lên trên tâm của hai đoạn trước. Tiếp tục như thế với dấu tâm ở đoạn số 5 và đoạn số 6, ta xếp chồng lên tâm ở 4 đoạn này để tạo thành một thanh với phần ở giữa tâm có dạng như hình chữ nhật và được xếp theo thứ tự lần lượt ra tới phía bên ngoài. Rồi lấy dây dù, tôi sẽ cẩn thận buộc theo cách mà bạn đang thấy thành từng khoảng ngắn ở trên thanh giúp cho chúng được chắc chắn hơn. Và đã có được một thanh cánh, tôi sẽ tiếp tục cắt thêm cáp làm thêm một thanh nữa giống tương tự như vậy để có được hai thanh cánh cho diều. Sau đó đi tìm lấy một thanh tre thật thẳng với dạng hình vuông có bề dày khoảng 1cm và chiều dài 1m14 đặt theo chiều dọc vào giữa hai thanh cánh. Để làm đuôi cho diều, tôi sẽ đo lấy đoạn cáp dài 1m rồi cẩn thận cắt ngang qua dấu vừa có và cắt thêm một đoạn nữa dài 30cm. Ta cũng sẽ vẽ dấu lại ở ngay giữa chính tâm của hai đoạn này, rồi xếp dấu tâm của hai đoạn vào nhau và nhỏ keo vào cố định chúng theo một chiều thẳng song song như thế, rồi buộc thêm dây giúp chúng được ổn định và chắc chắn hơn để ra được một thanh đuôi cho diều. Vậy là ta đã có đủ tất cả các thanh cần thiết cho một con diều. Bây giờ ta sẽ cần nối các thanh lại với nhau tạo thành một khung diều. Tôi sẽ lấy thanh thẳng ra, rồi từ một đầu của thanh tôi sẽ áng vào trong khoảng 10cm và lấy dấu giữa tâm của một thanh cánh xếp vào dấu vừa có được trên thanh thẳng theo chiều nằm ngang. Ta cũng cần lưu ý rằng bề rộng hơn ở giữa thanh cánh khi xếp vào thanh thẳng cần được dựng đứng lên trên, và những đoạn nối thanh cánh phía ngoài sẽ được hướng về bên trong bụng diều rồi mới buộc cố định. Để biết được vị trí cần buộc thanh cánh thứ hai, tôi sẽ đo từ điểm vừa buộc ở thanh trước xuống phía dưới trên thanh thẳng 50cm, lấy dấu giữa tâm của thanh cánh thứ hai xếp vào dấu vừa tạo và buộc lại sao cho thanh sau được cùng chiều thẳng với thanh trước để có được một khoảng bụng diều. Tiếp theo, từ phía bên ngoài của một đầu cánh, tôi sẽ khép hai thanh lại vào nhau, dùng dây buộc cố định chúng và qua đầu cánh bên buộc tương tự giống như vậy. Rồi từ giữa cánh, ta sẽ đo dần ra hai bên ngoài thanh cánh thành từng khoảng 25cm ở cả thanh trên và thanh dưới. Dùng sợi dây có chiều dài hơn bề rộng của cánh một đoạn, tôi sẽ buộc giằng qua theo tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên của thanh để tạo thành một phong cánh trông như thế. Ở đây các điểm buộc giằng cánh sẽ có được kích thước như sau. Sau đó lật khung diều lên trên, ta sẽ vẽ dấu lại ở ngay giữa bụng diều. Dùng một sợi dây có chiều dài hơn cánh một đoạn, tôi buộc một đầu dây vào vị trí giao nhau phía bên ngoài đầu cánh, rồi đưa dây về giấu ở giữa bụng diều. Vòng dây qua, ta kéo mạnh tay cho phía ngoài đầu cánh được cong hướng lên trên và thắt dây ở ngay giữa bụng diều lại. Để kích thước của nửa cánh khi cong sẽ có chiều dài 88cm, rồi đưa dây này qua đầu cánh ở bên. Tôi cũng sẽ buộc tương tự chiều cong giống vậy, và tại vị trí giao nhau ở tất cả các dây giằng cánh, ta sẽ xếp chúng vào nhau dùng dây chỉ để cố định lại, hoàn thành được một cánh diều như thế. Để nối đuôi cho diều, tôi sẽ đo từ thanh cánh dưới xuống 16cm trên thanh thẳng, rồi lấy điểm giữa tâm của thanh đuôi, ta xếp vào dấu vừa có được, buộc lại ở đó. Tuy nhiên, tôi cũng cần đảm bảo rằng thanh đuôi này cũng cần được một chiều thẳng so với các thanh trước và khoảng rộng tương đối đều nhau với cánh trên, rồi mới nhỏ keo cố định. Đồng thời dùng sợi dây, tôi buộc nó vào hai bên đầu ngoài của thanh đuôi sao cho khi buộc xong, dây này sẽ được bằng với chiều dài của thanh. Tiếp theo, từ điểm buộc giữa tâm thanh đuôi, ta sẽ đo xuống 34cm trên thanh thẳng và từ điểm giữa tâm của sợi dây thanh đuôi kéo nó về dấu vừa tạo, cố định tại đó, rồi buộc thêm dây tạo thành hình theo như cách mà bạn đang thấy.
Như vậy chúng ta đã làm xong được một khung diều đuôi cá. Bây giờ tôi sẽ đi lấy 2 miếng vải có màu sắc khác nhau, cẩn thận cắt chúng ra thành từng mảnh và dùng keo thoa đều một lớp mỏng vào mảnh này, rồi xếp mảnh kia lên trên để ra được một miếng vải có bề rộng đủ để phủ qua toàn bộ phần cánh và đuôi diều. Sau đó, tại những vị trí giao nhau ở cánh, tôi sẽ cắt vải sát vào trong. Việc này giúp ta dễ dàng dùng kẹp lại xung quanh cho vải được thật căng đều, rồi mới dùng chỉ may lại cho tới khi xong toàn bộ phần cánh và đuôi. Như thế, chúng ta đã có được một con diều đuôi cá được may phối màu nhìn cũng khá hay. Việc cần làm tiếp theo sẽ là nối dây cho diều. Tôi sẽ đo từ thanh thẳng qua hai bên thanh cánh trên 8 cm và rồi thành lỗ thông qua tại hai vị trí đã vẽ dấu, rồi cắt lấy một đoạn dây. Ta sẽ buộc vào hai lỗ vừa tạo được, sao cho khi buộc xong nó có dạng như một hình chữ V tới ngay giữa bụng diều, và cắt thêm một đoạn dây khác dài khoảng 1,30 m. Tôi sẽ buộc thành vòng ở một đầu dây, rồi xỏ vòng dây này qua sợi dây chữ V đã có ở trên và điều chỉnh vào tới giữa trông như thế, rồi mới thắt chặt lại. Với đầu dây ở bên của dây này, ta sẽ buộc vào thanh thẳng phía bên dưới bụng diều, đồng thời cắt thêm một đoạn dây nữa dài khoảng 50 cm. Tôi cũng sẽ buộc thành vòng ở một bên đầu dây và xỏ vòng dây qua sợi dây 1,30 m, siết chặt lại. Với đầu còn lại của dây này, tôi buộc nó vào một đoạn cáp ngắn. Vậy là xong, chúng tôi đã có thể mang diều đem đi thả. Ngoài trời bây giờ đang có những cơn gió mát thổi qua, làm tán lá cây trên cao lay động như muốn báo hiệu rằng gió trên đang rất ổn. Tôi nối dây từ quận vào dây diều rồi đưa cho bạn kia tự thả. Bạn thấy vì là không nhẹ gió nên việc thả diều một mình cũng khá dễ dàng. Ở trên cao có nắng chiếu vào, diều cho ra hai màu sắc khá rõ nét, và đáng chú ý hơn là diều vẫn giữ nguyên dáng nhìn rất đẹp. Tuy nhiên khi diều đã bay ổn định, chúng tôi lại muốn kéo diều xuống. Rồi lắp vào nó một bộ sáo và bắt đầu thả lại. Giờ thì tôi và bạn kia đã có thể cùng nhau vui chơi và ngắm nhìn con diều thật đẹp đang bay cao trong gió, cùng với tiếng sáo ngân nga giữa cánh đồng rộng mênh mông trong một buổi chiều đầy nắng và gió.